Triệu Lệ Dĩnh 37 tuổi bất ngờ thông báo tin vui. Triệu Lệ Dĩnh lồng tiếng cho tác phẩm kinh điển của Hayao Miyazaki, liệu có phải là bất ngờ phá vỡ bức tường không gian hay chiêu trò giao thông? Ngày 24 tháng 4, chủ đề về Triệu Lệ Dĩnh lồng tiếng cho công chúa Mononoke đã đứng đầu danh sách tìm kiếm hot, lượt đọc ngay lập tức vượt quá 300 triệu. Nữ diễn viên 37 tuổi này, người đã giành được giải thưởng Phi Thiên, giải thưởng Kim Ưng và giải thưởng Bách Hoa, thực sự đã thách thức việc lồng tiếng cho phim hoạt hình xuyên biên giới. Và đối thủ của cô là kiệt tác về công chúa Mononoke của Hayao Miyazaki. Cư dân mạng bùng nổ, cô ấy thậm chí không cần phải tự viết lời thoại, liệu có thể sánh được với sự hoang dã của Tiểu Tang không? Nhiều người hâm mộ phát hiện ra rằng vẻ ngoài trong poster thông báo chính thức trên Weibo của Triệu Lệ Dĩnh giống hệt công chúa Mononoke, được một con sói trắng nuôi dưỡng gia tộc chó núi sẽ chiến đấu đến cùng. Giống hệt như những lời nói thốt ra từ miệng của Từ Bán Hạ trong Ngày Gió Thổi Nửa Hè do cô thủ vai chính. Quay ngược thời gian trở lại ngày 23 tháng 4, khi Studio Ghibli vừa tung ra poster phát hành. Trong poster, Tiêu Tang đứng trên đỉnh núi cầm giáo, khu rừng phía sau anh ta bị mây đen bao phủ. Cảm giác áp bức tràn ngập màn hình. 32.000 tin nhắn ngay lập tức tràn ngập khu vực bình luận. Sau 28 năm chờ đợi, cuối cùng tôi cũng có thể xem phiên bản IMAX tại rạp. Khi công chúa Mononoke thu về 20 tỷ yên tại Nhật Bản vào năm 1997, Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn là học sinh tiểu học ở một vùng nông thôn của Hà Bắc. 28 năm sau, diễn viên không chuyên tốt nghiệp trường trung học kỹ thuật này sẽ trở thành người lồng tiếng cho Tiêu Tang phiên bản Trung Quốc. Vào ngày tin tức lồng tiếng chính thức được công bố, đã tăng vọt 5 triệu trong nửa giờ. Một số người nói đùa, sự nổi tiếng toàn quốc của Triệu Lệ Dĩnh có thể nuôi sống một nửa Ghibli. Hãy mở lý lịch của cô ấy ra và bạn sẽ thấy rằng điều này hoàn toàn không phải là ngẫu nhiên. Khi công chúa Mononoke được phát hành vào ngày 1 tháng 5 năm 2024, sẽ chỉ còn 187 ngày nữa là cô ấy giành được giải thưởng Kim Ưng cho Gió Thổi Nửa Hè. Tại lễ trao giải, cô ấy nghẹn ngào và nói rằng, Từ Bán Hạ đã giúp tôi tìm thấy sức mạnh khi tôi bối rối. Nhân vật Tiểu Tang tình cờ lại võ sĩ không bao giờ cúi đầu trong các tác phẩm của Hayao Miyazaki. Câu chuyện xảy ra trong phòng thu thậm chí còn căng thẳng hơn. Theo các nhân viên tại hiện trường, để khôi phục tiếng gầm của Tiểu Tang sau khi bị con người bắn, Triệu Lệ Dĩnh đã thu âm 17 lần liên tiếp, khiến dây thanh quản gây sốc nhất là cuộc tấn công ban đêm của bầy sói. Cô ấy đã chủ động tắt hết đèn và hoàn thành đoạn độc thoại khóc dài 3 phút trong bóng tối. Khi nhóm đạo diễn công bố đoạn phim lồng tiếng dài 30 giây, một làn sóng phản đối dữ dội. Cái đây có thực sự là Triệu Lệ Dĩnh không? Tôi nổi da gà. Một số người hâm mộ truyện tranh Nhật Bản đã so sánh từng khung hình trong phiên bản gốc và phát hiện ra rằng phần chuyển tiếp tiếng gầm gừ của Tiểu Tang trong phiên bản Trung Quốc dài hơn 3 giây so với phiên bản Nhật Bản. Nhà sản xuất Suzuki Toshio đã đóng dấu chứng nhận của mình trong một cuộc phỏng vấn, giọng nói của cô ấy có gió của rừng và máu của một cô gái. Cuộc tranh cãi chưa bao giờ dừng lại. Khi câu hỏi liệu Triệu Lệ Dĩnh có thể lồng tiếng cho Tiểu Tang tốt hay không đang nằm trong danh sách nóng. Một người nào đó đã đào lại đoạn clip diễn xuất non nớt của cô trong The Golden Wedding, vào thời điểm đó, cô ấy 18 tuổi và thậm chí cả lời thoại của cô ấy cũng có giọng Hà Bắc. Ai có thể nghĩ rằng cô bé đóng vai phụ này sẽ lồng tiếng cho công chúa Ghibli 18 năm sau? Dữ liệu không nói dối. Năm 2013, khi truyền thuyết Lục Trinh khiến cô trở thành hiện tượng chỉ sau một đêm. Thì cũng là năm mà DVD Công chúa Mononoke đã bán hết vé tại Trung Quốc. Khi bản lồng tiếng chính thức được công bố vào năm 2024, lượng người hâm mộ Weibo của cô đã vượt qua 90 triệu người và doanh thu phòng vé trước khi bán phiên bản phục chế 4K của Công chúa Mononoke đã vượt quá 70 triệu người. Điều quan trọng nhất là sự cộng hưởng của vai diễn. Tiểu Tang, một quái vật bị con người bỏ rơi và được sói trắng nuôi dưỡng, đã gầm lên trong phim, tôi ghét con người. Triệu Lệ Dĩnh đã nói trong một cuộc phỏng vấn.
Sự bướng bỉnh trong xương tủy này khiến đạo diễn lồng tiếng quyết định ngay từ buổi thử vai đầu tiên, cô ấy là Tiểu Tang. Các nhà bảo vệ môi trường đã tìm thấy tia lửa mới trong bộ phim. Khi Ashita hỏi Tiểu Tang làm thế nào để sống sót, cô gái đầy sẹo đã trả lời, về chiến đấu. Câu nói này từ 28 năm trước được các nhà phê bình phim gọi là báo động sinh thái xuyên thời gian và không gian, trong bối cảnh khí hậu toàn cầu bất thường và cháy rừng thường xuyên vào năm 2024. Lần này, văn hóa vòng tròn người hâm mộ bất ngờ đạt được sự đồng thuận với nghệ thuật. Người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh đã biến Ghê Tiến Lên Dũng Cảm cùng Tiểu Tang thành một tìm kiếm nóng và câu lạc bộ người hâm mộ Miyazaki Hayao đã phát động hoạt động dẫn cha mẹ đi xem lại. Suy cho cùng, thế hệ đã xem đĩa lậu vào năm 1997 giờ đây đang lấp đầy rạp chiếu phim EMA bằng những đứa con hậu khỉ vẫn còn tồn tại. Khi chủ đề về các ngôi sao nổi tiếng lồng tiếng cho các IP kinh điển xuất hiện, có người đã đặt điểm đao bần cho vùng đất linh hồn do Chu Đông Vũ lồng tiếng vào năm 2019, đạt 7,9 điểm, thấp hơn 1,3 điểm so với bản gốc. Các nhà quản lý rạp chiếu phim không quan tâm đến những điều này. Họ chỉ biết rằng 3 rạp chiếu phim hàng đầu trong đợt bán trước của kỳ nghỉ lễ quốc tế lao động đều đang phát lại bản lồng tiếng đặc biệt của Triệu Lệ Dĩnh. Lịch sử luôn giống nhau một cách đáng ngạc nhiên. Khi vùng đất linh hồn được phát hành tại Nhật Bản vào năm 2001. Khán giả Trung Quốc vẫn sử dụng đầu đĩa VCR để xem đĩa lậu với chất lượng hình ảnh mờ. Vào ngày đầu tiên Công chúa Mononoke đổ bộ vào màn ảnh đại lục năm 2024, lượng chiếu toàn quốc chiếm 37%. Vượt qua tổng số 3 phim bom tấn Hollywood, còn có một sự thật ít người biết đằng sau việc lồng tiếng. Triệu Lệ Dĩnh nhất quyết không sử dụng bất kỳ thiết bị tạo tiếng vang nào. Vì Tiểu Tang nên mang tiếng vọng trong hang động. Quyết định này khiến nhóm hậu kỳ mất thêm 48 giờ để xử lý nhạc phim, nhưng câu thần thú núi đã chết. Và chúng ta phải sống tiếp trong bộ phim hoàn chỉnh thực sự có cảm giác thô ráp như một cú va chạm đá. Có lẽ đây là bánh răng của số phận. Khi Triệu Lệ Dĩnh 37 tuổi hét vào micro, khán giả hậu không trong rạp đã giơ điện thoại di động của họ lên để quay mọi khung hình của bản phục chế 4K. Những người đã xem phiên bản lậu của Công chúa Mononoke trong hội trường video 28 năm trước giờ đang lặng lẽ lau nước mắt trong rạp chiếu phim tối tăm. Cuối cùng họ đã chờ đợi phiên bản chính hãng và giọng nói có thể sánh ngang với sự hoang dã của phương Đông. Triệu Lệ Dĩnh làn sóng hoạt động này khiến ngành giải trí trong nước kinh ngạc thật đáng kinh ngạc. Triệu Lệ Dĩnh, người đã làm việc thầm lặng, lại phá vỡ vòng tròn. Cô đã làm kinh ngạc ngành giải trí trong nước với bản lồng tiếng cho Công chúa Mononoke của Hayao Miyazaki và chống trả lại những nghi ngờ bằng sức mạnh của mình, từ một vai phụ đến nữ hoàng tỷ suất người xem. Ngọn núi bình tĩnh gây gió thổi đồi này đang sử dụng ranh giới mới để chứng minh rằng tất cả những lời vu khống cuối cùng sẽ trở thành chú thích tuyệt vời. Trong ngành giải trí, một nơi đầy biến số, Triệu Lệ Dĩnh luôn là một sự tồn tại rực rỡ và độc đáo. Cô ấy giống như một tu sĩ ẩn dật, luôn vô tình, khiến mọi người kinh ngạc vì diễn xuất xuất chúng của mình. Và lần này cô ấy đã làm cả ngành giải trí trong nước kinh ngạc vì động thái phi thường của mình. Vào ngày 24 tháng 4, một tin tức nặng nề đã nổ ra trong ngành giải trí nhẫm kinh điển bất hủ Công chúa Mononoke của Miyazaki Hayao. Sau khi poster và tin tức chính thức được công bố, nó đã ngay lập tức gây náo loạn trên Internet và sự nhiệt tình của cư dân mạng đã được thổi bùng hoàn toàn. Không ai ngờ rằng Triệu Lệ Dĩnh, người luôn kín tiếng, sẽ trở lại tâm điểm chú ý của công chúng theo cách bất ngờ và gây sốc như vậy. Bạn biết đấy, các tác phẩm của Miyazaki Hayao có sức ảnh hưởng và danh tiếng rất cao trên toàn thế giới. Có thể có cơ hội lồng tiếng cho các bộ phim của ông ấy chắc chắn là sự công nhận cao đối với sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh. Đồng thời cũng là sự khẳng định mạnh mẽ về kỹ năng thoại chắc chắn và khả năng biểu đạt cảm xúc tuyệt vời của cô ấy. Nhìn lại sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh, có thể nói là đầy rẫy những tranh cãi và nghi ngờ. Từ một diễn viên phụ vô danh khi mới bước chân vào làng với hàng loạt bộ phim ăn khách,
Cô đã giành được vô số danh hiệu và giải thưởng. Tuy nhiên, những nghi ngờ chưa bao giờ là điều xa vời. Nhất là sau khi Hoa Hướng Dương ra mắt cách đây không lâu. Những đánh giá tiêu cực đã tràn ngập. Một số người đặt câu hỏi về sức hút phòng vé của cô, một số người đặt câu hỏi về khả năng diễn xuất của cô. Thậm chí cả phương ngữ cô sử dụng trong phim cũng trở thành đối tượng chế giễu. Đối mặt với những nghi ngờ tràn ngập này, Triệu Lệ Dĩnh không phản bác dữ dội trong dư luận. Cũng không tìm bất kỳ lời bào chữa nào. Cô chọn cách chứng minh bản thân bằng hành động thiết thực. Lần này, lồng tiếng cho công chúa Mononoke là phản ứng mạnh mẽ nhất của cô đối với thế giới bên ngoài. Khi tin tức lồng tiếng chính thức được công bố, toàn bộ làng giải trí trong nước dường như im lặng trong chớp mắt. Triệu Lệ Dĩnh giống như một ngọn núi vững chãi. Bất kể thế giới bên ngoài có như thế nào, cô vẫn luôn kiên định với chính mình. Hãy để anh ấy mạnh mẽ, gió thổi qua đồi núi, tất cả những lời vu khống và nghi ngờ chỉ là mây trôi trước mắt cô. Với nỗ lực và sức mạnh của chính mình, cô đã nhiều lần phá vỡ nhận thức cố hữu của thế giới bên ngoài về cô và không ngừng mở ra những ranh giới mới trong sự nghiệp diễn xuất của mình. Cư dân mạng để lại tin nhắn trong phần bình luận để bày tỏ kỳ vọng của họ đối với cô. Triệu Lệ Dĩnh luôn mang đến cho chúng ta những bất ngờ. Đang chờ bộ phim ra mắt. Tôi rất mong chờ sự lồng tiếng của anh Bảo. Vậy, bạn mong đợi gì ở diễn xuất lồng tiếng của Triệu Lệ Dĩnh trong Công chúa Mononoke? Hoan nghênh bạn để lại tin nhắn trong phần bình luận để chia sẻ. Chúng ta hãy cùng mong chờ Triệu Lệ Dĩnh lần này và hy vọng rằng cô sẽ tiếp tục tỏa sáng trong sự nghiệp diễn xuất trong tương lai và mang đến cho chúng ta nhiều bất ngờ hơn nữa.